vẫn có mai hồi tha phương nỗi trôi dòng đời nên con nào dám. Please keep a safe distance. Vì khi biết quê ta nghèo dù nhau bước đi muôn nẻo tìm đất khách mong làm giàu mai sau vững đầu mà đâu biết trong đêm dài người không muốn ta ở lại chạy trong sa bằng mệt nhòi tâm tư hoang mang dù nghe lắm nỗi bi hài người ta vẫn đi nước ngoài rời xa bữa cơm ở nhà qua nơi khác lạ và trong lớp thanh niên làng người may mắn đi vững vàng còn ai trong tay quay về. Mẹ nên không tiếng ồn nào anh em có gửi lời chào mẹ chớ nghĩ ngợi bên mẹ chúng con em thương nhau một mái nắng xanh trời rời nơi nương náu một thời về trong đôi